chuyện tình thơ ngày hồn nhiên với ái ân đầu môi, mới biết em là người thứ ba. Để rồi hôm nay em nhận ra em đứng sau một cuộc tình, anh trao lời yêu những phút giây nào nhẹ nhàng, quên đi thật mong cô gái anh đã từng yêu. Cô đã còn đường dài em bước. Bây giờ như giấc mơ, bao phút giây thơ mộng đời chung. Cảm ơn con. Tình nhẹ nhàng như áng mây, anh và em sẽ mãi mãi như trời xanh. Và nụ cười em với ai, đến giấc mơ gia đình vang tiếng cười. Dù hình như thật buồn em mới hay, anh và ai đây trong năm tình một khi. Bài gì anh? Bài tình cha đi. Tình cha. Vâng, có. Hôm nay là một bữa tiệc thôi nôi của bé anh.